Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món chuối xào dừa. Thì mình nghe chuối xào dừa mình thấy hơi lạ ha, nhưng mà thật ra là chuối mình mang mình luộc lên, sau đó mình làm nước cốt dừa thơm béo chan lên ăn cùng với đậu phộng, ngon lắm luôn. Cách làm thì không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm chuối xào dừa với Diễm nha. Ở đây Diễm có 500g chuối đông đá. Thì chuối Diễm mua về, cái nếu mà làm thì Diễm để trong tủ lạnh qua đêm ha, hôm sau thì mình làm được. Thì chuối xiêm, chuối sứ mình làm, chứ mình đừng có nên làm chuối tây thì nó không có ngon. Còn nếu mà mình làm chuối tươi thì mình xem cái cách sơ chế Diễm có ghi ở phần miêu tả video nha. Mình cho 500g chuối vào cái chảo, sau đó mình cho thêm 500ml nước. Diễm nêm thêm 1/2 muỗng cà phê muối và mình bắt cái nồi chuối này lên bếp mình bật bếp lên, mình nấu cho nó sôi. Mình nấu chuối chứ mình không có hấp, tại vì mình nấu như vậy giúp cho cái chuối của mình nó không có bị chát. Khi mà mình thấy nước sôi lên thì bây giờ mình hạ xuống cái lửa trung bình, hoặc giữ làm sao cho cái nước lúc nào nó cũng sôi ha. Và mình sẽ nấu trong khoảng thời gian từ 12 cho tới 15 phút. Sau 15 phút mình có thể kiểm tra, mình xắn chuối ra, mình thấy ở trong nó chuyển sang cái màu vàng là chuối nó chín. Mình đừng có nấu lâu quá thì cái chuối nó mềm nó cũng không có ngon. Thì mình dùng chuối đông đá thì nó không thể nào so sánh được với chuối tươi, nhưng mà Diễm thấy ăn như vậy cũng đỡ thèm lắm rồi. Đó, mình kiểm tra mình thấy chuối nó chín vàng thì bây giờ mình nhắc khỏi bếp. Mình sẽ vớt chuối ra, mình để cho thật là nguội nha. Tại vì chuối mà vừa luộc xong như vậy mình cắt ra nó mềm lắm. Mình để chuối nguội ở nhiệt độ phòng, không có nên cất vào trong tủ lạnh nha. Tại vì cất tủ lạnh thì cái chuối nó sẽ bị chát đó. Bây giờ Diễm đi làm bột khoai thì Diễm có 20g bột năng. Nếu mà mình có bột khoai sẵn thì mình dùng 30g ha. Mình nấu nước cho thật là sôi, nước sôi sùng sục luôn Mình đông vào 20ml. Mục đích là để mình lấy trùng cái bột này thì mình mới nhồi cái bột nó kết dính được. Lấy trùng là cái bột nó phải chuyển sang trong như vậy nè. Nếu mà nó còn đục thì mình không thể nào mà mình nhồi nó được thành khối. Mình dùng tay mình bóp cho cái bột nó kết dính lại. Như vậy thì lúc này mình thêm bột khô vào. Bột khô thì cũng tùy ha. Mình cho vào trước khoảng 5g bột năng và mình nhồi. Mình thấy bột của mình nó kết dính, nó mềm dẻo và nó khô ráo. Như vậy là được. Mình đừng có nhồi cho nó khô quá cũng không có ngon. Rồi sau đó mình cán ra mỏng và mình cắt ra thành từng sợi. Nếu mà mình làm đúng thì mình cắt ra bột nó cũng không có dính nhiều. Nhưng mà để chắc ăn hơn thì Diễm cho thêm tí xíu bột áo và Diễm cho cái sợi bột năng mình đã cắt vào đây. Trộn đều lên để nó không có bị dính lại với nhau đó. Để tạo cái độ sệt của nước cốt dừa thì Diễm có 4g bột gạo. Diễm cho thêm 1 muỗng canh nước là 15ml và mình khuấy lên cho đều ha. Thì làm cái độ sệt của cái nước dừa này thì mình dùng bột gạo nó sẽ ngon hơn là mình dùng bột năng. Ở đây Diễm có 20g bột bán kim. Bột bán kim bên đây thì mình không có cần ngâm lâu ha. Diễm cho vào 1 muỗng canh nước Rồi bây giờ mình đi làm nước cốt dừa liền luôn, không cần đợi nó nở nha. Bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho vào 100ml nước. Mình sẽ nấu cho cái nước này nó sôi lên. Khi mà nước sôi sùng sục thì bắt đầu mình lấy cái sợi bột năng hồi nãy mình đã cắt rồi đó, vũ bớt bột áo mình cho vào và mình chỉnh xuống cái lửa trung bình. Mình nấu trong khoảng 1 phút ha. Mình đảo tí xíu để tránh cho nó bị dính đó. Sau khoảng 1 phút thì Diễm cho 400ml cốt dừa. Thì cái này Diễm dùng khô whipped cream cho nó béo. 90g đường, 1/4 muỗng cà phê muối và mình trộn cho đường nó tan đều đồng thời cái bột khoai bên dưới nó không có bị dính ở dưới cái đế nồi. Khi mà mình thấy nước dừa nó sôi trở lại thì mình lấy cái bột bán kim hồi nãy mình vừa ngâm mình cho vào luôn. Cho bột bán kim vào thì mình cũng khuấy đều ha. Mình thấy nước sôi trở lại thì mình sẽ cho cái phần nước bột gạo hồi nãy mình đã pha. Mình nên cho từ từ nha. Đó, cho 1/2 trước, khuấy đều rồi cho thêm. Khi mà mình thấy cái phần nước cốt dừa này nó sôi trở lại, mình đợi khoảng từ 20 cho tới 30 giây thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani, hoặc mình cũng có thể sử dụng lá dứa ha. Tắt bếp và mình khuấy cho thật là đều. Thì cái nước cốt dừa này lúc mà còn nóng nó sẽ hơi loãng, nhưng mà cái lúc nguội thì nó đặc sệt lại nha.
Mình lưu ý chứ mình đừng thấy nó loãng rồi mình cho thêm bột thì nó không có ngon. Vậy là mình xong cái nước cốt dừa rồi. Chuối khi nguội rồi á, thì mình cắt ra thành từng lát ha. Mình đừng có nên cắt lát mỏng quá. Một cái trái chuối này á, Diễm thấy mình cắt làm 3 là được. Chuối mình luộc lên ở trong cái màu vàng rất là đẹp. Về nước cốt dừa á, nếu mà mình tính làm để mình mang đi xa mà thời gian lâu thì có thể mình không cần cho bột gạo cũng được ha. Tại vì bột bán kim và bột khoai á, nó cũng làm cho nước cốt dừa của mình nó đặc lại. Xếp chuối ra dĩa, chan nước cốt dừa và rắc thêm tí xíu đậu phộng rang vàng lên, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món chuối xào dừa thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.